Trời đất, đi chợ giờ mà không sợ hàng fake thì chỉ có siêu nhân. Hay gọi tôi là Rau siêu nhân luôn đi. Hôm qua mua cái áo Gucci cho bà Chẹo nè. Lấy xong ra mã lạ, Google báo sản xuất ở vũ trụ song song. Tôi mua đồ mà cứ như chơi bóc túi mù luôn. Chơi hai. Trà neo hàng hiệu của pháp sư tung cửa nè bà, 3 cành một chai, xài bảo đậm ghế. Giờ tôi đi mua bánh mì tôi còn check va quét code lưu mẫu để phòng ngộ độc đó cha. Bún bò tái, bò thịt hay bò dạ vậy chú? Hỏi một lát là có bún bò mèo luôn nha mày. Muốn ăn không tao cho một tô, đảm bảo mèo thiệt. Ủa chết cha. Trời ơi, suýt nữa là có tô bún mèo thiệt luôn á. Hắc bếp, mình ra dạo thôi nha chứ. Mua đồ Việt Nam chất lượng cao xài nha. Người Việt mình ủng hộ hàng Việt. Chỗ chị không thấy cái cánh của tôi mà còn handmade nữa hả?